Tiếp tục cùng xem quái vật mới của Uderwork. Máy dán cạnh ở Uiden 49N3 GC40. Sử dụng dầm ép cộng với giá đỡ nặng, có thể chia thành 4cm gạch. Màn hình cảm ứng 14 inch, dễ vận hành, có chế độ ống nâng. Chế độ công thức khởi động bằng một cú nhấc chuột, nhấn dầm nâng một cú nhấc chuột để hoàn thành. Cấu hình hai bên tách đảo cộng với nhanh chóng trên săn. Nhiều quy trình ở để bạn lựa chọn, 35 độ mượt mà và chính xác. Sửa 4 kênh theo dõi tốc độ cao ổn định và hiệu quả. Tốc độ cạnh lên đến 2 phút. 24m đôi treo cạnh. Cạnh treo phẳng. Dây đá phiến đánh bóng song công lưới đôi mịn màng và sáng hơn.